Chà dùm rồi đó. Zippo 4 La Mã nha mà. Cái đây cái Zippo 4 La Mã hoa văn ven. Tình trạng còn rất là đẹp. Đây, xà bát nha. Tình trạng còn rất là đẹp luôn. Đẹp quá đẹp. Có chỗ cho manh khắc tên luôn, cây này chưa có bị xăm mình luôn, thấy chưa? 4 La Mã nha. Con này nó xài ruột 6 La Mã. Đây. Nói chung là ruột nó cũng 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 hơi hơi mờ mờ rõ rõ ruột đời này nó hơi mờ mờ rõ rõ, nhưng mà ruột này là ruột 6 La Mã nha, ruột nó cũng hơi mờ tí, nhưng mà ruột này là ruột 6 La Mã. Đây 6 La Mã nha, nó hơi mờ nhưng mà con này là ruột 6 La Mã, 4 La Mã nhưng mà ruột 6 La Mã nha, bình thường của Jeep thôi nha, không có gì đáng nói hết ha. Đó, hoa văn ven, tình trạng còn rất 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 đẹp luôn đó, 4 La Mã nha, tình trạng rất là đẹp, có chỗ cho em anh khắc tên luôn.